Okay, No, very good. Professor Sata, can you hear me? Yes, I can hear you. Good, great. So let's start. Okay, so first of all, a very good morning to all of you. Thank you for coming this Saturday morning, your off day, to attend this workshop organized by Vietstar. Okay. Cái này chắc là không cần đúng không ạ? Chào mừng các chị đến với lại cái buổi học ngày hôm nay. Thì rất cảm ơn sự có mặt của chúng ta trong một cái ngày cuối tuần là ngày thứ Bảy. This program today, this morning and this afternoon is the latest program globally that we have designed for the COVID-19 pandemic and also the post-new normal digital transformation workplace. Cái khóa học ngày hôm nay của chúng ta là cái khóa học nó được thiết kế toàn cầu cho những cái người lãnh đạo để giúp cho họ có thể lãnh đạo các cái tổ chức của họ thành công trong cái đại dịch Covid cũng như là cái cuộc cách mạng 4.0. Yeah. So this is going to be an interactive workshop. You can stop anytime if you have any question or need any clarification. Please stop me anytime. Don't wait until the end so that we can have a good discussion and I can address your concern at that point in time. Cái buổi học ngày hôm nay ấy, thì nó sẽ được thiết kế dưới cái dạng là làm sao để chúng ta có thể tương tác với nhau một cách nhiều nhất. Nên nó không phải là một cái khóa học của chúng ta. Chính vì vậy cho nên là trong cái lúc mà trao đổi các cái kiến thức như này, nếu như chúng ta có các cái câu hỏi thì chúng ta hãy dừng lại và chúng ta đặt câu hỏi luôn, đừng chờ cho đến cuối lúc đấy chúng ta mới hỏi. Okay, so can you see my screen, PowerPoint screen? Okay. Yes, we do see it. Very good. So let me start. The title is Leadership in Disruptive Times. Is very relevant today in what we are facing in the COVID-19 pandemic. Vâng, cái chủ đề của khóa học ngày hôm nay là ở đây ạ, tức là cái sự lãnh đạo của vai trò của người lãnh đạo trong cái thời điểm chúng ta gọi là disruptive time. Thì chúng ta tạm dịch nó là thời kỳ hỗn loạn, nhưng trên thực tế nó còn hơn cả như thế nữa. Ở đấy là nó có rất là nhiều là cái thời điểm mà nó xuất hiện rất là nhiều những cái sản phẩm công nghệ mà nó có tính triệt tiêu những cái khác, hủy diệt nó. Và cái chủ đề này thì nó rất là phù hợp với lại bối cảnh ngày hôm nay của chúng ta đang phải đối diện với lại đại dịch Covid. Okay, so let's start the workshop because we are already about an hour behind. So, but never mind, I will adjust and make sure that we cover all the content. So for session 1, we're going to talk about the disruptive force of COVID-19 crisis. Chúng ta thì bắt đầu hơi trễ một chút, nhưng mà thầy hứa là sẽ truyền tải hết tất cả những cái nội dung đã được thiết kế. Và cái chủ đề đầu tiên của chúng ta đấy là cái ảnh hưởng của cái COVID-19. So first, I want to have some fun and learn at the same time. I'm going to ask you now a question. What is one word that you can associate or you would associate with the word crisis? Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái câu hỏi của thầy. Đấy là làm sao chúng ta có thể nghĩ ra được một cái từ mà nó đồng hành được với cái từ crisis, từ khủng hoảng này. Một cái từ nào đấy nó lột tả được cái ý nghĩa của cái chữ khủng hoảng này. So you can speak up and then May can translate for me. Anyone? Vâng. Chúng ta có chúng ta cứ nói ạ, tôi sẽ unpredictable. So crisis is unpredicted things. Okay, very good. Unpredictable. Okay, unpredicted. Okay, very good. What else? Còn gì nữa không ạ? Khi nói đến khủng hoảng thì chúng ta sẽ nghĩ đến một cái gì đó mà chúng ta không có khả năng tiên liệu và phán đoán. Còn gì nữa? Out of control. Yes, she says out of control. Out of control. Okay, very good. Một cái gì đó mà chúng ta không kiểm soát được, đúng không ạ? Anything else?
Talk about your own experience, what you have gone through the last 10 months as we go through this crisis. How do you feel? Vâng, trong 10 tháng vừa qua thì chúng ta cảm nhận như thế nào ạ? 10 tháng kể từ khi mà Covid nó bắt đầu đấy. Ta có thể nó ảnh hưởng đến kinh tế không ạ? You lost everything. Yes. Lost a lot of things. Okay, lost a lot of things. Good. Okay, so there are many words you can talk about crisis. Some people say, crisis is danger. Some people say crisis is problem. Crisis is fear, afraid of what is unknown, what is you going to face. Crisis is also a test about your leadership ability. Vậy là khi nói về cái khủng hoảng như này thì người ta thường đồng hành nó những cái cụm từ rất hay đi cùng với lại cái khủng hoảng. Đấy là gì? Đấy là sự nguy hiểm, đấy là các vấn đề xảy ra, đấy là sự mất mát, đấy là, và đồng thời bên cạnh nó thì nó cũng là cái thời điểm để nó test cái khả năng lãnh đạo của chúng ta nữa. So if you look at the Chinese word of crisis, it comes from two words, danger and opportunity. The Chinese word is wei xian and qi hui, or wei qi. Đấy là thầy đọc hai cái chữ tiếng trợ tàu. Và vậy thì cái từ này nếu như mà viết dưới tiếng Trung Quốc thì nó sẽ được ghép bởi hai chữ, và hai chữ đấy là chữ danger, tức là chữ rất là nguy hiểm, và thứ hai đấy là chữ cơ hội. Ghép hai chữ lại với nhau. Okay, thank you. Sorry, some people look at crisis, they feel danger, worried, they don't know what to do. Một số người khi mà gặp khủng hoảng thì người ta rất là hoảng hốt, người ta rất lo sợ, người ta không biết là người ta phải làm cái gì. And some people see crisis as opportunity. How can we rise up? How can we take advantage of the crisis against competition? Vâng. Trong khi đó thì một số người khác lại nhìn khủng hoảng đấy là cơ hội, làm sao để họ có thể phát triển, làm sao để họ có thể nắm bắt cơ hội xảy ra trong cái thời kỳ khủng hoảng. So at the end of the day, as a leader, it depends on your mindset, the way you think, how you overcome the problem, the crisis. It depends on your mindset. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ thấy là có người thì nhìn cái này, có người thì nhìn cái kia. Cái điều đó là nó phụ thuộc vào tư duy của họ. Với cùng một thứ nhưng nó phụ thuộc vào tư duy của chúng ta. Chúng ta nghĩ nó là mối nguy hiểm hay chúng ta nghĩ nó là cơ hội ở đây. So in my book, Leadership in Disruptive Time, I say crisis, to be able to manage crisis, you must have disruptive mental agility. Và vì vậy cho nên trong cuốn sách của thầy thì thầy có viết là như thế này: để có thể trở thành những cái người lãnh đạo thành công trong cái thời điểm gọi là rất hỗn loạn như thế này, thì cái người lãnh đạo của chúng ta sẽ phải có cái tư duy là tư duy gọi là siêu đột phá, disruptive mental. So it's very important to always challenge your mental model, challenge the way you think. When there's a problem, whether crisis, anything you have facing you in business, ask yourself, what must I do differently? Ở trong cái thời điểm như thế này thì có vô vàn những cái thách thức, và đấy cũng là cơ hội để chúng ta phải thử thách chính chúng ta. Chúng ta thử thách cái cách tư duy của chúng ta thử thách cái cách chúng ta nhìn nhận các cái vấn đề. So again, in my book, you can see the reference there, Leadership in Disruptive Time. I define crisis is a major catastrophic event or series of events that can threaten your company reputation, viability to succeed. And I think they have the Vietnamese translation, am I right? Yes, yeah, they have it. Ở đây là toàn bộ những cái nội dung ở trong cái slide này thì được lấy từ trong cái cuốn sách của chính thầy làm tác giả, và ở đây thì thầy có làm rõ hơn cái thuật ngữ về cái khủng hoảng. Khủng hoảng đấy là cái sự kiện, mà sự kiện đấy thì là sự kiện
nói về một cách tiêu cực của nó là nó gây ra những cái thảm họa rất là lớn, hoặc là nó gồm một chuỗi các cái sự kiện của nó và cái mức độ nghiêm trọng của nó thì càng ngày càng tăng lên, và những cái sự kiện đó thì nó ảnh hưởng đến cái việc đạt được cái mục tiêu chiến lược của tổ chức, thương danh tiếng của tổ chức cũng như là sự tồn tại của tổ chức. So it's important. Earlier, one of the participants talked about crisis is unpredictable or unpredicted. That is totally true. Vâng. Đầu giờ thì để trả lời câu hỏi thì anh Vũ có nói là tức là khủng hoảng thì trong thời kỳ khủng hoảng thì rất nhiều thứ của nó là mình không thể phán đoán trước được, và điều đó nó là một cấu và một phần thể hiện cái bản chất của khủng hoảng. So if you look at the COVID-19 or any crisis, that global financial crisis, there are two types of crises. It can be routine or unanticipated. Nếu như chúng ta nhìn lại các cái cuộc khủng hoảng, kể cả cái cuộc khủng hoảng COVID-19 như thế này, bất kể là khủng hoảng đấy nó là loại khủng hoảng gì, có thể là khủng hoảng tài chính hoặc là khủng hoảng tiền tệ, thì chúng ta có thể phân chia cái khủng hoảng của nó thành hai loại. Một loại khủng hoảng đấy là khủng hoảng được diễn ra một cách định kỳ thường xuyên của chúng ta, hay là thông thường của nó, routine, tức là nó cứ thế chúng ta định kỳ chúng ta sẽ gặp lại nó. Và thứ hai là một cái loại khủng hoảng mà chúng ta chưa hề biết trước của nó hoàn toàn mới. So first, let's talk about routine crisis. Example, the financial crisis or economic crisis is cyclical. It's macroeconomics. It can happen 10 years, 12 years, again. So you can predict. Vâng. Những cái cuộc khủng hoảng gọi là các cái cuộc khủng hoảng định kỳ của chúng ta đi, thì ở đây người ta đã thống kê và cho thấy rằng cứ khoảng 10 năm thì cái cuộc khủng hoảng này của nó sẽ xảy ra một lần, và thường nó dưới dạng là cuộc khủng hoảng về kinh tế hoặc cuộc khủng hoảng về tài chính của nó. For example, the Asian financial crisis is 1998. The global financial crisis is 2018, about 10 years apart. So actually there is expected to be a crisis in 2018, 2019, yeah, but it was a slowdown. So it's a cyclical. Vâng, thế là ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy vào năm 1998 thì chúng ta có một cuộc khủng hoảng, và sau đó vào năm 2008 thì chúng ta lại có một cuộc khủng hoảng nữa. Vì vậy là trong cỡ khoảng 10 năm thì chúng ta sẽ tiên liệu là năm 2018 hoặc 2019 thì chúng ta sẽ có một cái cuộc khủng hoảng nữa về kinh tế. But there's another type of crisis that you cannot predict, or very difficult to predict because it's very rare and unanticipated. It's called the black swan. Vâng. Và ở trong đó thì có những cái sự kiện hay có những cái khủng hoảng mà cái tần suất xảy ra của nó là vô cùng nhỏ, nó rất là ít, hiếm khi mà chúng ta bắt gặp nó, và cái thảm họa của nó cũng rất là lớn. Ngoài cái khả năng tiên liệu của chúng ta và các kỹ thuật dự báo của chúng ta, thì cái đó người ta gọi là hiện tượng the black swan, tức là thiên nga đen. So what is more important as leader, all of you here, you must always expect the unexpected black swan event. That's very important. Và là người lãnh đạo của chúng ta ở đây thì chúng ta cũng cần phải tức là tiên liệu hay là kỳ vọng là những cái gọi là hiện tượng thiên nga đen, là những cái mình không thể nào tiên liệu được nó sẽ xảy ra. Later, I will talk about how can you develop the skill to manage the unanticipated or black swan event later. Và trong buổi học ngày hôm nay vào cuối giờ thì thầy cũng sẽ chia sẻ chúng ta những cái kinh nghiệm mà những cái nhà lãnh đạo của chúng ta cần phải trang bị cho mình để làm sao chúng ta có thể dẫn dắt doanh nghiệp của chúng ta trong những cái bối cảnh là sự kiện thiên nga đen như thế này. This is very important. So I would like to ask, because this definition is very important. Anyone have any question? Vì cái thuật ngữ này nó rất là quan trọng, cái khái niệm này rất là quan trọng, nên thầy dừng lại ở đây để hỏi cho chúng ta có câu hỏi liên quan đến nó không? Cái black swan này. Ở đây chúng ta đã rõ cái sự kiện thiên nga đen đúng không ạ?
những cái mà định kỳ nó xảy ra thì chúng ta có thể tiên liệu được. Thế còn với những cái mà chúng ta không thể tiên liệu được, không thể dự đoán được nó xảy ra, và khi nó xảy ra nó còn thảm họa của nó còn kinh khủng hơn là những cái định kỳ nữa, thì người ta gọi là hiện tượng thiên nga đen. Mời anh ạ. Okay, so there is one question. Yeah. Why the name is a black swan? Do you know where it originated? Okay, so that is the next question. Very good question. It's in the next slide. Black swan, normally when we talk about swan, is white in color. Am I right? Yeah, right. Vâng, ở đây người ta đặt tên nó là cái thiên nga đen, nhưng ở đây trên thực tế thì nó không nói gì về con thiên nga cả, cũng như là màu sắc của nó. Thực ra nó có trắng và đen, nó trắng và đen. So when in Australia, when they discover the black swan many years ago, it is something very unexpected. People always expect white. So when the black swan is discovered, is unexpected and very rare. Vâng, thế thì thầy có giải thích là chúng ta nhìn thấy các cái thiên nga trắng thì chúng ta nhìn thấy rất phổ biến, nhưng mà thiên nga đen thì không có, là nó được phát hiện lần đầu tiên là ở Úc. Người ta phát hiện ra cái con thiên nga đen ở Úc, nó rất là hiếm khi gặp. Chính vì thế cho nên người ta ví cái sự kiện mà rất ít khi gặp xảy ra ấy, mà thiên nga đen. Oh, okay. Yeah. You know, for him, you mentioned that the black swan, this is the first time he sees in these pictures. Mình không bao giờ gặp, đúng không ạ? Yeah. But it's amazing. It's the first time he's seeing it. Yeah. Yeah. So many people have not seen a black swan. In Singapore, we have now black swan in the botanical garden. So you can come to Singapore, you can see. Ở Singapore thì cũng có rồi. Nếu như chúng ta đến Singapore thì chúng ta có thể nhìn thấy cái con thiên nga đen này ở Botanic Garden. But originally, it was first seen in Australia, in Melbourne. Thế nhưng mà lần đầu tiên người ta phát hiện nó đấy là ở Melbourne, ở Australia. So when we talk about black swan, there are three things you must remember from a business perspective. Three things you must remember. Okay. Thế thì cái điều gì để chúng ta đánh giá đấy là một cái sự kiện xảy ra tương đương với lại cái việc khan hiếm của thiên nga đen, thì nó được cấu thành bởi 3 cái đặc điểm như sau. Number one is unpredictable. Thứ nhất, đấy là không tiên liệu trước được, không phán đoán được trước. Number two, it is rare, extremely rare. It doesn't happen maybe once every 100 years, like example. Thứ hai là nó rất là hiếm khi xảy ra. Nó có thể xảy ra 1 hoặc 2 lần trong một cái chuỗi thời gian 100 năm. Number three, the impact to economy, to business is very catastrophic or very severe. Và cái thứ ba đấy là cái tác động hay ảnh hưởng của nó đến nền kinh tế, đến các cái tổ chức kinh doanh của nó là khủng khiếp. So that leads you to the COVID-19 coronavirus pandemic. That is a black swan event. Và với những cái đặc điểm như thế thì chúng ta thấy cái điều vừa mới xảy ra đấy là COVID-19 của chúng ta thì nó được ví giống như là cái hiện tượng thiên nga đen. So in my book on chapter 2 and chapter 3 of the book Leadership Disruptive Time, I explain why coronavirus is unprecedented and why leaders find it difficult to manage it. Vâng. Thế thì ở trong cuốn sách của thầy, đây thầy vừa nói đến cái cuốn sách này, ở trong chương 2 và chương 3 thì thầy có nói là tại sao mà thầy lại xem cái hiện tượng chưa bao giờ xảy ra chính là COVID-19 thì nó lại tương đương với lại cái hiện tượng thiên nga đen này trong chương 2 và chương 3. So as leader in managing organization, business, whatever type of organization, even government institution,
we need to understand what exactly is COVID-19 in terms of the impact on organization. Thế thì là người lãnh đạo, và dù bất kể cái tổ chức lãnh đạo của chúng ta là tổ chức nào, nó có thể là nhà nước, nó có thể là tư nhân và hoạt động trong bất kỳ lĩnh vực nào, thì chúng ta phải hiểu được sâu sắc cái COVID-19 này, cái gọi là đại dịch COVID-19, và đặc biệt là chúng ta hiểu cái gì? Chúng ta phải hiểu là cái ảnh hưởng của nó đến cái kinh tế, cái phát triển kinh tế của nó là như thế nào. So I explained that when you talk about COVID-19, what has happened, I explained the book based on WHO, WTO, ILO, all the global organizations. There's a lot of disruption and destruction. Ở trong cái cuốn sách của thầy thì thầy cũng giải thích và chia sẻ với rất nhiều những cái tổ chức nổi tiếng ở trên thế giới là cái tác động gọi là có tính hủy diệt hay phá hủy của COVID-19 đến cái việc phát triển kinh tế của nó và các cái tổ chức như thế nào. So we have people worldwide. Today we have 40 million people are infected. More than 200,000 people died. Hiện nay có hơn 14 triệu người là bị nhiễm và hơn 200.000 người là đã bị chết vì cái đại dịch này rồi. A lot of business is going to close down because they are not ready. They do not put in place measures to protect the business during the pandemic. Và rất nhiều các cái doanh nghiệp của chúng ta đã bị phá sản hay là phải đóng cửa. Vì sao lại như vậy? Tại vì họ không sẵn sàng các cái phương án để ứng phó với lại đại dịch như thế này. Họ không có các cái giải pháp ứng phó với nó. Some people blame the leader, whether political leader, business leader, any leader running organization. We blame the leader because they're not prepared. Và rất nhiều thì đã chỉ trích hay là phê phán những người lãnh đạo, và bất kể họ là lãnh đạo của tổ chức như thế nào. Họ có thể là lãnh đạo trong các cái tổ chức doanh nghiệp kinh tế, cũng có thể là những người lãnh đạo trong các cái tổ chức chính trị vân vân, nhưng những người lãnh đạo đấy lại bị chỉ trích rất nhiều tại vì họ không sẵn sàng, không có những kịch bản để ứng phó. So what this means that as a leader, we must develop the skill in how to manage in future. Such black swan event happen again. How do we respond? That is most important. Vì thế cho nên là người lãnh đạo để không bị chỉ trích như vậy, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ phải phát triển các cái kỹ năng, và những cái kỹ năng đấy để giúp cho chúng ta có thể ứng phó với tương lai, và đặc biệt là ứng phó với những cái hiện tượng thiên nga đen. So I'm going to share with you later some of the best practice approach how to manage the COVID-19 pandemic or any crisis in future. You can be ready to minimize the risk. Và trong tương lai, rất là buổi trao đổi chiều hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ với chúng ta những cái phương pháp tiếp cận, những cái cách để làm cho các cái nhà lãnh đạo của chúng ta làm sao có thể trở nên sẵn sàng đối với lại những cái sự thay đổi trong tương lai, và đặc biệt đối với lại các cuộc khủng hoảng. So if you look at COVID-19 as a black swan event, there are a few things we can learn. The problem, the challenges, there are some lessons we can learn. Vâng, nếu như mà chúng ta đồng ý với thầy, đấy là cái đại dịch mà COVID-19 này là cái hiện tượng black swan, thì chúng ta có thể là học được một số thứ từ nó. Number one is the scale. It's so huge. It affects not only one country. It started in Wuhan, China. Now is global. Every part of the world is affected. There's no country is not affected. Vâng, cái thứ nhất đấy là tốc độ lan truyền của cái đại dịch này nó vô cùng nhanh. Nó khởi đầu từ Trung Quốc và sau đó nó lan nhanh chóng ra quốc gia khác.
Và đến thời điểm hiện nay gần như không có quốc gia nào không bị ảnh hưởng bởi nó. So what happened is because of this sheer force of COVID-19 pandemic, many people get lost. They do not know what to do. Và tác động của nó là gì? Rất nhiều người bị mất phương hướng. Rất nhiều người không biết là mình cần phải làm gì, hoảng loạn ở trong cái thời điểm này. When they get lost, they get disoriented. They become emotionally disturbed. Their well-being, their mental well-being, their physical well-being. Và khi mà họ bị tổn thất, và nhất là những cái tổn thất nó rất là đau thương, thì khi đó họ bị mất phương hướng, khi đó họ không biết là họ làm gì, họ bị hoảng loạn, và đặc biệt là hoảng loạn về mặt tinh thần. So what is the result? If you look at some company, employees are fearful, they are lost, they break down, emotionally disturbed. Then they leave the company, and it adds to further problem to you as leader to run the company. Can you read the last sentence, please? No. So because of the disruption of COVID-19, a lot of employees feel lost. They do not know what to do. Yeah, right. So khi mà họ bị tổn thất như vậy, thì một trong những cảm giác của họ là rất là lo lắng và rất là sợ hãi, đúng không ạ? Nhiều người lao động ở trong các cái tổ chức, người ta không biết làm gì cả, và người ta bị mất phương hướng. And sometimes not only the employee, the shareholders, stakeholders, customer, all are fearful, and you can lose your business overnight. Vâng. Và không chỉ là người lao động đâu, mà là những đối tượng có liên quan, đấy là các cổ đông, đấy là các khách hàng, họ cũng cảm thấy rất lo lắng và sợ hãi, và điều đó nó có thể dẫn đến làm cho cái kinh doanh của chúng ta có thể bị sụp đổ chỉ sau một đêm. So what is important is for you as leaders to make sure you respond effectively and get ready in future when something like this happen, you know what to do. Vâng. Vì vậy cho nên là về phía là người lãnh đạo, người quản trị doanh nghiệp, thì bản thân chúng ta phải trang bị để làm cho chúng ta sẵn sàng, và khi những cái thời điểm này nó xảy ra thì chúng ta phải biết cách ứng phó một cách phù hợp và đúng đắn. And be prepared. We're going to have more pandemic as the world become more integrated, as research on new biological warfare, chemical warfare. Be prepared for more such event. Vâng, và cái đại dịch này ấy, của nó ấy, nó không phải là chỉ có xảy ra ngày hôm nay. Người ta đang tiên liệu trong tương lai của chúng ta, thì cái tần suất xảy ra các cái đại dịch của nó sẽ còn nhiều hơn nữa, và xảy ra trong nhiều những cái lĩnh vực đa dạng khác nữa. Any questions so far? Anyone? Đến đây thì dừng lại, hỏi chúng ta có câu hỏi không ạ? Ngay trong cái thời đại Covid này, ngài tổng thống Donald Trump cũng là một cái người đầy kỹ năng, cũng phải khuất phục trước Chưa, kết quả chưa final á. We are mentions about American election, Trump and Biden. Yeah. Do we get the final results? No. Oh. As of this last night, U.S. Have the electoral body in Georgia and Arizona has certified Joseph Biden as the winner. So it's about 306 versus Biden 306 versus Trump 2-3 something, I think. Okay, cool. Oh, really? I thought that Trump, he won in Georgia. No, they just announced this morning, yeah. Oh, okay. Vâng, kết quả sáng ngày hôm nay đấy là Biden đã vượt lên 306 phiếu rồi. Trên thực tế là Biden thắng ở hai cái bang để vừa mới nói là Georgia và Pennsylvania. Nói chung là thưa thầy, thì như vậy là chúng ta luôn luôn phải chuẩn bị tinh thần, tức là càng lãnh đạo cao mà giữ cái vị trí ở trong cái mùa Covid thì chắc là chúng ta phải chuẩn bị sẵn tinh thần mất việc.
So we depend on the, the leaders. Trump is leaders, huh? So Yeah. nothing is is sustainable. So as an employer, as employee, will also be prepared for facing that changing of shift in the leaders. Yes, yes. So the US election in 2016 between Donald Trump and Hillary Clinton, that is a black swan event because everyone expect Hillary Clinton to win. Nobody expect Trump to win. Okay, that one was seen as a black swan. Okay, tại vì thầy đang nói là ở cuộc bầu cử năm 2016 ấy, tất cả mọi người và tất cả mọi thứ đều thể hiện là Hillary Clinton sẽ thắng, đúng không ạ? Nhưng kết quả cuối cùng là Trump thắng, cho nên cái đấy là cái điều không ai tiên liệu cả, nó cũng được xem là black swan. So if you look at this is relevant in the US election 2020, where Joseph Biden learned the mistake, the lesson from Hillary Clinton. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy là cái lý do mà mình có thể thấy là ông Biden ông ấy thắng, đấy là vì mọi thứ nó diễn ra rất giống như cái cuộc 16, đúng không ạ? Nhưng vì Biden đã học hỏi được những cái lỗi mà bà Hillary Clinton mắc phải vào năm 2016. There are many reasons why Trump won the 2016 presidential election, but there's one reason which one of the contributing factor is because of the Belt Rust state or the Midwestern state which Hillary neglected. Because of what? Hillary Clinton neglect to go to the Midwest or the belt, they call it the Belt Rust state. Rất nhiều các cái lý do để cho thấy là những cái dấu hiệu, những cái tín hiệu cho thấy là Trump sẽ thắng vào cái cuộc bầu cử năm 2016. Và trong khi đó rất nhiều người vẫn nghĩ là bà Hillary thắng, đúng không ạ? Và một trong những cái lý do mà có thể nói là chủ đạo đấy là khi Hillary tuyên bố rằng là sẽ can thiệp vào Trung Đông. Yeah. So this is a good question about US election. So while the 2016 presidential election is a black swan because nobody expect Trump to win, but the 2020 is not because they learned their lesson and now the Democrat Party led by Joe Biden are better prepared to face the challenge of Trump. Right. Yeah. Vâng. Đúng là 2016 thì đấy là một hiện tượng thiên nga đen, tại vì cái nó xảy ra là ngoài những kỳ vọng của mọi người. Nhưng năm nay chúng ta không thể kỳ vọng được nữa, tức là ở đây là chúng ta năm nay chúng ta không kỳ vọng một cái hiện tượng thiên nga đen xảy ra được nữa đâu, tại vì cái đảng của ông đấy là đảng Dân Chủ, đúng không ạ? Đảng Biden á, đảng của Hillary ấy, là đảng Dân Chủ. Người ta đã học hỏi và người ta đã chuẩn bị cho các cái kịch bản rồi. Nhưng mà ở đây thì muốn trao đổi, tức là ông Donald Trump ông đang đương kim tổng thống, nó khác với cái thời kỳ năm 2016. Tức là khi mà đối diện với mà ông bị ảnh hưởng rất nhiều của cái dịch Covid này và bản thân một cái người đầy tài năng và kỹ năng như thế, nhưng mà khi đối diện với khủng hoảng cũng bị mất việc làm. Như vậy thì cái gì giúp cho chúng ta mà có được cái kỹ năng đấy, hay là chúng ta phải hay là chúng ta khi mà gặp cái trường hợp như thế thì chúng ta phải xác định những người là thất bại là you know, the losings of Donald Trump, which is evidence, how COVID-19 impacts strongly negatively to his position. So his implications here is that Trump is talented leader. However, he's not skilled enough to face or to overcome the COVID-19 in order to keep his positions. The problem with Trump is that he is only interested in himself. He believes that he knows everything. This is something very bad for leader. You cannot be too overconfident and narcissistic. Cho nên là đây thầy giải thích hơi khác một chút rồi đó. Thầy có nói là cái đặc điểm của ông Trump này ấy, là ông ấy luôn luôn giả định là ông ấy biết mọi thứ, ông luôn luôn là quá tự tin so với lại những cái gì
của ông đấy. Thế cho nên là cái người lãnh đạo của chúng ta thì cũng không nên giả thiết là mình biết tất cả mọi thứ và không nên quá tự tin. Kỹ năng của cho nên là mình có là best leader thì cũng không có vấn đề gì đúng không? Ông ấy giỏi thế ông vẫn thất bại. Yes, let's move on. Okay. No, but I want to say something very important here about leadership. Must always keep an open mind and listen to other viewpoints when you are facing crisis. Vâng, vậy là người lãnh đạo thì chúng ta bình thường chúng ta đã phải như thế rồi, đặc biệt là trong cái thời điểm gọi là khủng hoảng như thế này thì chúng ta phải là người có tư duy mở, chúng ta phải biết lắng nghe từ những cái ý kiến khác của chúng ta. And one of the, actually, the person asking the question about Trump is a very good example because in my MBA class, we use that as a case study. How leaders should not respond the way Trump did. Okay, cảm ơn bạn Hạnh đã coi như là đã đặt cái câu hỏi liên quan đến ông Trump này. Thế thì trong các cái khóa giảng dạy về MBA thì các cái case study về Trump luôn được đưa ra để tận dụng. Và người ta cũng khuyên là mình không nên ứng phó, cái cách ứng phó ấy thì không nên giống như Trump. One of the most important thing we do when we face crisis is to listen to experts, listen to consultants, listen to people who know best. That is important. Một trong những kỹ năng mà người lãnh đạo phải có ở trong cái thời điểm mà khủng hoảng đấy là khả năng lắng nghe của chúng ta. Chúng ta phải biết lắng nghe những cái ý kiến từ những chuyên gia, chúng ta phải biết lắng nghe những cái ý kiến đa chiều và những người có sự hiểu biết hơn chúng ta. Example, in the COVID-19 crisis, while the White House has a very team of very highly capable experts like Dr. Anthony Fauci, but Trump always would not listen to them, like wearing masks, for example. He go against it in the rally and so forth. Ở đây có một cái là ở trong Nhà Trắng rất là nhiều những cái chuyên gia giỏi, rất là nhiều những cái chuyên gia giỏi ở đây, nhưng vấn đề là Trump mọi người không nghe. So then come back to this slide. Look at this slide that managing unanticipated crisis means your business continuity, your disaster recovery, your emergency response must be updated all the time. Again, please. Again. Can you hear me? Sorry. No, I look at the slide now. I say that in any crisis, you need to ensure your contingency plan, your risk management plan must be updated, reviewed regularly. Vì vậy cho nên là với những cái cuộc khủng hoảng không tiên liệu trước được như thế này thì chúng ta phải thường xuyên rà soát các cái kế hoạch ứng phó đối với lại rủi ro của chúng ta, thường xuyên định kỳ rà soát nó và update nó. I'm going to show you a video of someone that I've met. I work with Mike Walsh. He's a futurist, someone who look into the future. Và bây giờ thì thầy xin chia sẻ với chúng ta một video. Đây là cậu Mike, thì thầy cũng đã làm việc được cái cách để người ta nhìn về tương lai như thế nào. Mời lớp mình xem một cái video. So I need you to listen to his message. And if you want to watch his video, you can go to the link there, Disruptive video, leadership video, see global. There's a link there. Go and watch many videos about coronavirus and crisis leadership. Vâng. Bây giờ thì thầy sẽ chiếu cái video đấy, tên của cậu đấy là cậu Mike, đúng không ạ? Và nếu như chúng ta muốn xem lại cái video này thì chúng ta có thể vào cái đường link ở đây. Chúng ta vào đường link. Ở trong đó có rất nhiều các cái video hay chúng ta nói về những cái kỹ năng mà người lãnh đạo cần ở trong cái bối cảnh Covid này. Okay, I'm going to show the video now. It's a very short video, but please listen and take some notes. Okay, ngắn thôi và chúng ta cố gắng nắm bắt được cái ý, một số ý ở trong đấy rồi.
Can you hear the sound? No, As a not yet. futurist, I'm often asked how I and others failed to predict the possibility of a virus capable of transforming the world. Actually, I think my mistake was a little bit different. I underestimated how the AI-powered future that I thought was going to arrive by 2030 would and could end up being brought forward to the present. Digital transformation used to be a question of strategy. Now, for many of us, it's a case of simple and pure survival. COVID-19 is not only changing our way of life, it will usher in a radical new future of work. While many of us are experiencing the challenges of now working remotely, that is only the beginning of a much bigger transformation that will fundamentally restructure the nature of business itself. Every business will need to virtualize. We are likely to experience in the next 12 months a decade's worth of change. Not every business will make it, but those that do will never be the same again. And for leaders, now is the moment that we have to reevaluate our capabilities, upgrade our skills, and transform our mindsets. If you look back at history, pandemics have always had a profound impact on the structure of society. So many men were incapacitated by the Spanish flu of 1918 that women were forced to join the workforce, take positions of responsibility and leadership, which ultimately set the stage for universal suffrage and the right to vote. Something very similar happened in the 14th century with the Black Death that devastated most of Europe. It accelerated the use of labor-saving technologies in agriculture. It led to the wider dispersal of technical knowledge and ultimately the breakdown of the feudal system, which led to the Italian Renaissance and that incredible flowering of knowledge, art and culture. So now that we're in our own civilization scale event, will we also have a renaissance when all of this ends? Well, that'll be up to us and the decisions we make now and how we use this time. Being a future-proof organization is more than just getting through this crisis. It's about being ready for the world that awaits us on the other side. We have to reinvent how we serve our customers, clients, and communities. We have to rethink how and where we work. And most importantly, we have to reimagine our role as leaders. Now, more than ever, is a time for transformation. Okay, so let me pause here. May, you will just give a quick summary of the video. I will just explain key point and then you can translate. Is it okay? Yeah, sure. So number one, the coronavirus crisis or COVID-19 crisis means that, according to mine, the leader needs to shift your way of thinking. Đây là cái thời điểm, đó là COVID-19. Thầy đang tóm tắt cái video đấy, đúng không? Đây là thời điểm mà các nhà lãnh đạo của chúng ta sẽ phải thay đổi cái tư duy. And according to him, today, we cannot do the same way we have been running the business like we did before the COVID. Điều đó có nghĩa là theo cái người tác giả ở trong cái video đấy thì ông có nói là chúng ta không thể giữ được cái cách làm truyền thống, cái cách làm như trước đây chúng ta đang làm được. And lastly, his point is that because of COVID-19, digital transformation in organization is going to be pushed forward and accelerated. Và chính vì cái COVID-19 này, cho nên cái quá trình chuyển đổi số, digital transformations, quá trình chuyển đổi số của doanh nghiệp mà rất nhiều các cái doanh nghiệp trước đây cứ lưỡng lự và không đẩy mạnh, thì vì cái đại dịch này nó sẽ đẩy rất là nhanh cái tốc độ về chuyển đổi số của trong tổ chức. So when my book came out in August, I looked at 6 months of crisis by companies worldwide and developed this crisis model. Thế và vào tháng 8, tức là cỡ khoảng bao nhiêu tháng, khoảng 6 tháng sau khi mà Covid của nó xảy ra, thì khi đó thầy đã bắt đầu nghiên cứu các cái doanh nghiệp ở trên thế giới và đề xuất ra cái mô hình này. Example companies like IBM, Microsoft, Procter & Gamble, Boeing, Pfizer, and many companies, they are demonstrating this model.
Và thầy đã chiêm nghiệm là cái mô hình này là nó được vận dụng rất là thành công ở những cái tập đoàn rất lớn trên thế giới, là những cái tập đoàn mà thầy vừa mới liệt kê ra đấy ạ. Ví dụ như là Procter & Gamble, ví dụ như là Boeing, ví dụ như các cái công ty mà nãy thầy vừa liệt kê đó. So number one, I'm going to explain the 6 behavior, and please take down, ask them in the book, they have a book, take down, because they can apply this to go back to the office, talk to HR, and how they can train themselves and their leaders based on these 6 models. Vâng, đây là 6 hành vi mà những cái người lãnh đạo ở trong tổ chức cần phải trang bị cho mình ở trong cái bối cảnh này. Hãy ghi nó xuống, và khi chúng ta quay về tổ chức thì chúng ta có thể làm việc với lại bộ phận HR, bộ phận nhân sự của chúng ta để xây dựng các cái chương trình đào tạo để làm sao có thể trang bị những cái người lãnh đạo ở trong tổ chức của chúng ta trở nên sẵn sàng. Okay, number one, communicate, communicate, communicate. So when there's a crisis, you must communicate to your staff. You cannot hide yourself. Vâng. Cái đầu tiên đấy là communicate của chúng ta, đấy là thông tin liên lạc, giữ thông tin liên lạc, giao tiếp và giao tiếp một cách thường xuyên. Chúng ta không thể trốn được, chúng ta không thể giấu ẩn mình được, mà chúng ta phải rất là gửi các cái thông điệp thường xuyên giao tiếp với lại người lao động của chúng ta. Some leaders, when there are crises, because they do not know what to do, they hide, they refuse to face the employee, and that makes things difficult because employees are fearful. Ngược với lại rất nhiều những cái người lãnh đạo khi mà trong thời kỳ khủng hoảng, vì chính họ cũng đang rất là bối rối, họ không biết làm gì, cho nên thường là họ sẽ tránh mặt, tránh giao tiếp với những cái người lao động ở trong các cái tổ chức. So how can you communicate? My advice is number one, empathetic listening. Làm sao để chúng ta có thể giao tiếp một cách hiệu quả ở trong bối cảnh này? Thứ nhất, đấy là chúng ta phải trở thành những cái người biết lắng nghe một cách chia sẻ. To be empathetic listening means you must focus your attention to the employee and listen very carefully. Don't be distracted. Vâng. Và để trở thành cái người lắng nghe một cách thấu cảm như thế thì chúng ta phải gạt tất cả mọi thứ ra, và chúng ta chỉ tập trung cái thời điểm đó để lắng nghe những cái phản hồi của người lao động thôi, không bị chi phối bởi những cái khác. Number two, you must be resilient. Thứ hai, cái chữ resilient là một cái chữ rất là khó. Chữ resilient là cái chữ là bản thân chúng ta phải trụ được, và trụ được một cách dài hạn của chúng ta. Bản thân chúng ta phải tồn tại được đã. You must be calm, you must show concern, and you must be able to bring your team to bounce back from all these crises. Vậy là để chúng ta có thể trụ được thì chúng ta phải hết sức bình tĩnh ở đây của chúng ta phải có khả năng kêu gọi mọi người, phối kết hợp mọi người lại để cùng nhau hợp lực ứng phó trong cái thời điểm này. Number three, you must use intelligence, use big data, use information, or use even AI, artificial intelligence, to help you make decisions. Cái thứ ba, đấy là chúng ta phải có khả năng sử dụng các cái dữ liệu, biến nó thành các cái tri thức của mình. Ở đây chúng ta phải dùng các kỹ năng để chúng ta khai thác các cái dữ liệu của chúng ta có. Phải nghĩ đến những cái công cụ mà hiện nay sẵn có như là trí tuệ nhân tạo để sử dụng những cái nguồn dữ liệu mà chúng ta có ở đây. Don't be too emotional and make rash decisions. Come, think, and use whatever information you have to allow you to think of the option and make the right decision. Không sợ hãi, không được ra những cái quyết định vội vàng của chúng ta. Và các quyết định của chúng ta là phải thấu đáo và dựa trên sự phân tích của nó. Number four is very important, as you see in the video of Mike Walsh. You must shift your mental model, change the way you think.
Cái thứ tư là cái rất quan trọng và cái này được nhắc đến tương đối nhiều ở trong cái video mà chúng ta xem, đấy là chúng ta phải thay đổi cái cách mà chúng ta tư duy. So we call it growth mindset. Growth mindset means you need to be open to learn new things, accept new way of doing things. Vâng. Và ở đây ấy, là chúng ta chuyển cái tư duy của chúng ta như thế nào? Chúng ta phải chuyển tư duy của chúng ta sang cái dạng tức là tư duy học hỏi của chúng ta. Ở đây người ta gọi là grow mindset, và thầy có giải thích cái chữ grow này là như thế nào. Tức là tư duy của chúng ta là tư duy cởi mở, mở để đón nhận những cái mới, và mở ở đây để dám thay đổi, bỏ cái cũ và thực hiện những cái mới theo những cái cách mới, thực hiện những cái cũ theo những cách mới. Number 5, you must be inspiring. You must motivate your staff. When crisis, you need to be patient and build trust. Ở đây chúng ta phải trong thời điểm khó khăn thách thức như thế này thì là người lãnh đạo phải là người biết truyền cảm hứng, là người kiên định, là người phải biết xây dựng cái sự tin tưởng ở trong tổ chức. So the last one is about how can you prepare for the new normal? How can you prepare for the next normal? Where do we go? Set the recovery path. People know where you want to go. How do you get there? So there's clarity of direction. Và cái cuối cùng của chúng ta tức là chúng ta phải tìm cách để làm cho những cái hoạt động đang rất bị xáo trộn của chúng ta thành những cái hoạt động hàng ngày, thành những cái hoạt động bình thường của chúng ta. Thế thì cách của chúng ta cần phải nhận định rất là rõ mình đang ở chỗ nào và cái đích mình cần đến là gì, và làm sao để chúng ta biến nó thành những cái hoạt động thường ngày của chúng ta. So these 6 technique or skill for crisis leadership model is found in chapter 10 of the book, and now it's been accepted worldwide. A lot of companies are using this to help the leaders to prepare for the next pandemic, next crisis. Đây là 6, gọi là 6 những cái kỹ năng mà một cái người lãnh đạo ở trong cái bối cảnh rất là khủng hoảng cần phải có, được xây dựng, được quan sát ở trong một số tổ chức. Và đến bây giờ thì cái mô hình 6 cái kỹ năng này của nó được chấp nhận một cách rộng rãi ở trên thế giới. Lúc mà tổng thống Donald Trump thì ngược lại, nhưng mà thầy đây mô hình này thì trong cái thời kỳ vừa rồi của Covid là có một nhà lãnh đạo là trên thế giới nên mà nó tức là mà có được những cái kỹ năng như thế, Okay. có được phần lớn được kỹ năng như thế, Right. và không thể là đã say xỉn. Okay. Satna, Yes. the student have the questions related to this model. It sounds very good. Do you have any examples, the real models who have equipped themselves with these 6 skills and how he drives successful his company or organizations in this crisis? Yeah, the company that uses this very well is Marriott Hotel by the CEO in a video. I have the video on the website where they use exactly the same model. Marriott Hotel. Okay. The CEO, do you know the name of the CEO? Arne Sorensen is in the video. It's in the if you it's in my book and also in the video. Yeah, I show you. This is the link at the bottom. Disruptive leadership videos. This link. There's all the videos that I mentioned. Example we can find. Okay. Vâng. Ở đây ấy, nếu như mà chúng ta muốn xem nhiều những cái ví dụ thực tế thành công ấy, thì chúng ta sẽ vào cái đường link mà thầy nói ở đấy, thì nó có rất nhiều ví dụ, và trong đấy thì thầy có nói đến một cái ví dụ là CEO của cái chuỗi khách sạn Marriott Hotel. Marriott International Hotel Marriott. Chuỗi khách sạn Marriott đấy cũng rất là thành công, thì chúng ta có thể ở trong đó để chúng ta xem. And another example is Microsoft Satya Nadella, CEO of Microsoft. Tiếp theo là CEO của Microsoft, thầy vừa nói tên nhé. In my book, I have given example of Microsoft CEO and Starbucks CEO, how they use this model when they face crisis. Ở trong cuốn sách của thầy
thì là thầy có đưa ra ngoài Microsoft thì còn có Starbucks nữa, và cách để làm sao mà người ta có thể dẫn dắt cái doanh nghiệp. So get the book, you can read a lot of examples. Now it's pity that we don't have your books here. Actually, with the online, bình thường trước đây các khóa học của thầy có quyển sách của thầy gọi là so they can get it from Vietstar. So I will arrange with Vietstar to get the book, no problem. Okay. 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 So we're going to move to session 2. We have talked about COVID-19. Good. So we must prepare for post-COVID now. Hang on a second. Let me ask the participant because this is a break time. Mình có cần tiếp như thế nào? Thêm cái nghỉ cũng được không? Bắt đầu session mới đúng không? So I recommend that we will have the break now 15 minutes, Professor Satta. Okay. Because we move to new sections. Is it okay? Is it fine? Okay. Yeah, because we start late 1 hour, but we can take a 15-minute. But please do not be late because we have a lot to cover. We have 1 hour already behind. Okay, no worries. We will miss all the 15 minutes. No, it's okay. You can have 15 minutes, no problem. But come back on time. Okay? So I will see in 10-15. Thank you. Okay, bye Bây giờ bye. chúng ta sẽ nghỉ ở 15 phút. Thầy nói là vì đã bắt đầu trễ đến cả tiếng rồi đấy. Thế cho nên là nghỉ đúng 15 phút thôi. Okay, welcome back to the second section of the workshop. So we have talked about the COVID-19 disruption and what are some of the challenges that we see as leaders. Now we need to look at the disruption for digital transformation. Buổi sáng ngày hôm nay thì chúng ta đã chia sẻ với nhau về gọi là đại khủng hoảng, và chúng ta cũng chia sẻ với nhau là vai trò của những người lãnh đạo rồi. Bây giờ chúng ta cũng nói rằng là đây là cái giai đoạn chuyển đổi số của doanh nghiệp sẽ phải thúc đẩy rất là mạnh mẽ. Vì vậy cho nên sang cái nội dung thứ hai này thì chúng ta sẽ tập trung vào cái chuyển đổi số của nó. So we heard in the video earlier, Mike Walsh talk about the COVID-19 has accelerated the digital transformation in companies, organizations. Vâng, ở trong cái video nãy thì chúng ta cũng sẽ thấy là ông ấy có nhắc đến là trong cái bối cảnh này thì nó là một trong những cái yếu tố làm gia tốc cái việc triển khai cái chuyển đổi số ở trong tổ chức của chúng ta. Okay, so I'm going to now talk about in the book. There are six chapters talk about how to manage digital transformation. Vâng. Ở trong cuốn sách thì có 6 chương của nó và đều có nói đến tức là cách như thế nào để chúng ta tiến hành chuyển đổi số thành công ở trong tổ chức. So first, I'm going to ask a question. Give me one word that you would associate with the word disruption. What does disruption means to you? Ở đây chúng ta sẽ hiểu là cái chữ disruption này là chữ dịch đúng ra thì nó phải là chữ hủy diệt, đúng không ạ? Nhưng nó không chỉ là cái khủng hoảng của nó đâu, mà nó là ở đây là nó không chỉ là đột phá mà nó là đột phá có tính hủy diệt, nó hủy những cái trước đây của chúng ta thì nó mới là đúng. Thế thì khi nói đến cái chữ disruption này thì thường chúng ta sẽ hay nghĩ đến cái gì? Hay thường chúng ta hay đồng nghĩa cái chữ disruption này với cái gì của nó? So, can I hear from someone what is the meaning of disruption? Vâng, chúng ta có thể là chia sẻ không ạ? Destroy. The best choice? Destroy. Oh, the destroys. Destroy. Okay. Yeah. Okay, good. What else? Còn gì nữa không ạ?
Corruptions. Yeah. Corruptions. Corruption. Okay. Okay. So Why corruptions? can you elaborate what you mean by corruption? Okay. Cái chữ corruption của mình đấy là chữ tham ô hối lộ ấy, đúng không ạ? Đây có phải là nghĩa của Oh no, collapse. Collapse, no? Oh, collapse. Okay. Yeah. Broken mean collapse, broken. Okay. Yeah. Okay. Broken. Anything else? Anyone else? Còn có gì nữa không? Okay. When you talk about disruption, there are many contexts, many definitions. So the Cambridge Dictionary, in the English word of disruption, means you completely changing the way you work using technology. Ở đây thì khi nói đến cái thuật ngữ tức là disruption này thì nó có rất là nhiều những cái định nghĩa khác nhau, và đây là một cái định nghĩa của nó. Định nghĩa ở đây có nghĩa là gì? Là nó liên quan đến việc thay đổi một cách hoàn toàn cái cách thực hiện công việc của chúng ta. And if you look at from a context of digital transformation, disruption means how you shift or change the way you do business in a particular industry, market segment, and it's going to continue to many years to come. Thế còn trong cái bối cảnh về chuyển đổi số, ở đây là những cái định nghĩa của nó được sinh ra vì sao nó khác nhau, tại vì nó đến từ những cái bối cảnh khác nhau. Còn trong bối cảnh về chuyển đổi số thì người ta lại nói disruption, đấy là cách mà chúng ta thay đổi cái cách chúng ta sống, cái cách mà chúng ta làm việc, nó làm đảo lộn rất là cách chúng ta thực hiện các cái công việc kinh doanh đối với bất kể một cái phân khúc nào, đối với bất kể một tổ chức cũng như là một ngành nào của nó. Và những cái sự thay đổi này của nó vẫn còn tiếp diễn nữa ở trong tương lai. In my book, in chapter 4, I explain the digital disruption because of the tremendous impact of technology. We cannot stop the disruption by technology at the workplace. Ở trong sách thì gần như là chương 6 gì đó thì thầy cũng có nói đến ở đây là những cái công nghệ có tính hủy diệt của nó. Những cái công nghệ có tính hủy diệt này của nó sẽ càng ngày càng nhiều, và cái càng ngày càng nhiều, và cái việc ra đời của nó càng ngày càng trong những cái quãng thời gian ngắn hơn. So our role as leader is to embrace, to accept this challenge by understanding what is digital disruption. Với vai trò của người lãnh đạo thì chúng ta phải yêu quý những cái công nghệ có tính hủy diệt này, chúng ta phải hiểu nó và chúng ta phải biết cách để chúng ta sử dụng nó. So let me now go into the detail by Professor Clayton Christensen from Harvard University. Và tôi sẽ xin chia sẻ tiếp tục cái định nghĩa của ông Christensen ở trường Đại học Kinh doanh của Harvard. And he described disruption, innovation by having a product which is usually very simple application, then will remove the challenge, the market leader by taking over the market share. Vâng, thế thì ở đây cái ông Christensen này thì ông ấy có nói đến tức là sự đổi mới, tiếng Việt thì nhiều người gọi là disruptive innovation, là siêu đổi mới, nên chúng ta sẽ hiểu chúng ta cứ tạm dùng nó nhé. Ở đây chính là đổi mới có tính hủy diệt của chúng ta đấy. Đấy. Thì ông ấy mô tả đấy là cái quá trình mà trong đó các cái sản phẩm và dịch vụ của nó khi được sinh ra thì nó vô cùng là đơn giản của nó, nhưng sau đó thì nó dần dần chiếm lĩnh những cái phân khúc thị trường cao hơn, và cuối cùng là nó thay thế tất cả những cái doanh nghiệp đã được thành lập rất lâu năm, hoạt động rất tốt ở trên thị trường rồi. Thì cái đổi mới đó người ta gọi là siêu đổi mới. So I want to explain now there are two types of innovation. Okay, two types of innovation. Và ở đây thì thầy có muốn chia sẻ tức là có hai loại về đổi mới của chúng ta.
If you look at the top right-hand corner of the slide, you can see the definition here. Vâng. Vâng, hai loại đổi mới, nếu như chúng ta nhìn ở cái chỗ nhỏ nhỏ thì trên này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái định nghĩa của nó. What is it? This is quite small. So the first innovation that all of us are very familiar is the product innovation, where somebody make it better, better and better and improve. That is product innovation. Vâng. Cái loại đổi mới thông thường của chúng ta thì người ta gọi là đổi mới về sản phẩm. Đổi mới về sản phẩm có nghĩa là những cái đổi mới nó cứ nhỏ thôi, liên tục để làm cho các cái sản phẩm của chúng ta càng ngày càng hoàn thiện hơn nữa, tốt hơn nữa. But the disruptive innovation is usually, it would be a startup, a small company coming with something simple that they will then get market share, more market share, and then they go after the big company. Vâng. Thế nhưng mà cái siêu đổi mới thì thường là những cái startup nó rất là nhỏ thôi ở trên thị trường, và họ bắt đầu bằng những cái gì vô cùng đơn giản, và chính những cái đơn giản như thế và dần dần nó được lan tỏa, nó chiếm lĩnh một cái phân khúc thị trường rất là lớn. Okay, let me now give you two example case study, Uber and Netflix. Vâng. Bây giờ thầy xin chia sẻ với chúng ta hai ví dụ để làm rõ cái thuật ngữ, tức là đổi mới sản phẩm và siêu đổi mới ở đây. Đấy là trường hợp của Uber và Netflix. So in the book Innovator Dilemma by Professor Christensen, he says that big company, they behave, they're so big, they find it difficult to compete with startup. Vâng. Thế thì cũng là cái tác giả là ông Christensen ban nãy, thì ông ấy nói là như thế này, một trong những cái thách thức để làm sao và những cái tập đoàn nó rất là lớn, nó cảm thấy khó để có thể cạnh tranh được với những cái doanh nghiệp startup nhỏ. So we need to learn to be as nimble as a startup. Very important. Chính vì vậy để có thể cạnh tranh được thì những cái tập đoàn này phải học cách, tức là tư duy sáng tạo giống như là các cái startup vậy. So now I'm going to ask this question. Both Netflix and Uber offer very innovative services, but only one of them is disruptive based on Clayton Christensen definition. My question to the participant is, which one is disruptive innovation? Vâng, và bây giờ cái câu hỏi của thầy đấy là với cái Netflix chúng ta biết đúng không ạ, và Uber chúng ta biết, cả hai cái công ty này, cả hai cái startup này của nó thì đều có những cái dịch vụ rất là đổi mới của nó và rất là thành công. Tuy nhiên một trong hai số đó thì mới được xem, có một thôi ở trong đó thì được xem là siêu đổi mới. Và câu hỏi của thầy đấy là ở đâu? Đấy là công ty nào? Cái vấn đề ở đây là theo cái định nghĩa của cái ông Christensen này, chúng ta nhớ cái định nghĩa đúng không? Siêu đổi mới là như thế nào? Thứ nhất là nó bắt đầu bằng một cái gì đấy nó rất là cơ bản và nó rất là nhỏ thôi, đơn giản. Và thứ hai sau đó rồi nó mới lan tỏa ra để nó lấy hết tất cả thị phần của những cái tập đoàn lớn ở trong đó. Thế thì theo cái định nghĩa của cái ông Christensen này thì chỉ có hoặc Netflix hoặc là Uber là siêu đổi mới. Và câu hỏi của thầy là cái nào? Let's have a show of hand. How many people say it is Uber? Bao nhiêu người nói Uber là siêu đổi mới ở đây ạ? There is one. Only one. Okay. Yes, How many one say hand. Netflix is? Netflix thì bao nhiêu người nói ạ? The rest is no hand. The rest is do not know. Which one? No hands for the rest. No hands. Hay là ngụ ý là những người này, những người sẽ. Do they understand the question? I think I do explain clearly to them. Okay. Ta có rõ câu hỏi không hả? They must have an answer. No, chúng ta let me explain one more time nữa. Vấn đề là mọi người có thể là không có trả lời bởi vì là không rõ Netflix và Uber nào. Definition thì
clear. No. Ok, nhưng mà vấn đề cái business mình không có Probably because some of them here do not understand the major business of Netflix or you think that is popular and common, but actually in our class, no. So Netflix, let me that's fair. In my book, I explained the detail. Uber in Vietnam, you have Grab, but even the taxi is more dominant. Grab is having difficulty. So maybe. Yes, because Uber is no more in Vietnam. Grab. Thế thì chúng ta Uber cũng có những người đúng không ạ? Nên chúng ta sẽ hình dung là Uber giống như là Grab ở Việt Nam vậy đấy. Đấy, để chúng ta hiểu. Còn Netflix thì chúng ta có biết không ạ? Anh có biết Netflix không? In Vietnam, is Netflix available in Vietnam? Netflix, what is the Netflix? Ở đây là chúng ta sẽ thấy là giải thích rõ hơn. Netflix là chúng ta có thể xem phim một cách trực tuyến, đúng không ạ? Xem các phim mà chúng ta muốn một cách trực tuyến ở bất kể lúc nào mà chúng ta thấy với một chi phí vô cùng thấp, không cần phải trả băng trả tiếp các thứ gì cả. Nên nhiều người bận bịu quá nên là không xem phim ở trên Netflix. Yes. So no wonders, you know, because they do not fully understand the nature business of Netflix and Uber. Okay, let me explain. So in the 1990s, people used to watch movie using DVD. I'm sure everybody knows DVD. Như thế này ạ, vào cỡ khoảng năm 1990 khi chúng ta muốn xem các cái phim ấy thì chúng ta hoặc là đi đến rạp đúng không ạ? Hoặc là chúng ta sẽ mua hoặc là thuê băng đĩa để chúng ta xem DVD để chúng ta xem. Okay, so in US, the largest company that ran DVD is called Blockbuster. Blockbuster, they ran movie in DVD. Và ở Mỹ thì cái công ty lớn nhất để cho thuê cái băng đĩa xem phim đấy là có tên là Blockbuster. Okay, so when Blockbuster becomes very big, they are the market leader. Netflix came in later, a smaller startup. Vâng, khi mà cái Blockbuster đã rất lớn, tức là chiếm được một cái thị phần cực kỳ lớn ở Mỹ rồi, thì khi đó Netflix mới bước vào và bắt đầu bằng một cái startup rất là nhỏ. How Netflix disrupt the Blockbuster video market is by offering the customer online streaming over internet, not DVD. Vâng. Thế thì cách làm sao mà Netflix hủy diệt đấy, tiêu diệt cái Blockbuster đấy là họ đưa ra cái dịch vụ xem phim trực tuyến ở trên internet. So what Netflix did, they used technology, internet to disrupt the way Blockbuster offer their services by giving the customer a wider selection of movie you can watch all you want anytime 24/7 at a very, very low price and very convenient. Vậy cách Netflix tiêu diệt Blockbuster ở đây là họ sử dụng cái công nghệ, đưa ra dịch vụ, sử dụng công nghệ để cạnh tranh, để tiêu diệt đối với lại Blockbuster này. Thông qua cái công nghệ đó thì khách hàng của chúng ta có thể xem bao nhiêu phim họ muốn và bất kể lúc nào họ muốn, họ có thể dừng ở bất kể cái thời điểm nào và xem sau đều được hết. So what is important, we need to remember when you want to compete against a big player like the example Blockbuster or any competitor that is big, start small and find your niche differentiator. Ok, vậy là ở đây chúng ta sẽ thấy là cái điểm quan trọng với lại người kinh doanh đấy là họ để làm sao họ có thể đánh thắng được những cái đối thủ cạnh tranh khi họ đã là cái đối thủ cạnh tranh lâu năm và chiếm rất nhiều thị phần rồi. Thì cái cách của họ là họ tìm ra được những cái ngách của thị trường mà chưa được phục vụ họ tốt và họ bắt đầu cung cấp cái sản phẩm và dịch vụ cho cái thị trường ngách đó, nhỏ đó. So now we look at
Uber. Uber is not disruptive. It is innovative, but not disruptive. Vì vậy cho nên là theo cái định nghĩa của ông Christensen thì cái Netflix của nó sẽ là đổi mới, siêu đổi mới. Thế còn Uber thì không phải, Uber thì không phải của nó. Và vì sao Uber của nó lại không phải là như vậy? So what Uber did, it is simply use technology like the smartphone, telephone, your mobile phone, make it easier to book taxi. That's it. That's all. Mặc dù là dịch vụ của Uber cũng tuyệt vời, cũng rất là sáng tạo, cũng rất là tốt, nhưng ở đây họ chỉ đơn giản, tức là dùng cái điện thoại di động để làm cho cái việc đặt xe của nó trở nên thuận tiện hơn đối với lại khách hàng thôi. So Uber simply go after the same customer like a taxi user, not over a specific small segment. So it's the same thing. The only thing they use technology, allow people to book easily. That's it. Và vì sao theo định nghĩa của ông kia nó không thể được xem là siêu đổi mới? Tại vì cái cách mà Uber vào thị trường là họ hướng tới cái đối thủ, họ hướng tới cái khách hàng giống như những cái đối thủ cạnh tranh lớn ở đấy vẫn đang hướng tới, chứ họ không bắt đầu bằng một cái phân khúc thị trường rất là nhỏ ở trong đó. Okay, so I hope this is very important explanation. So when we talk about disruptive innovation is different from ordinary innovation. Hy vọng rằng trong cái ví dụ vừa rồi thì chúng ta sẽ phân biệt được thế nào là một cái đổi mới thông thường về sản phẩm và thế nào là siêu đổi mới của chúng ta ở đây. Chỗ này chúng ta có cần phải giải thích lại không ạ? Any question from? Vì sao ở đây chỗ này chúng ta có rõ là vì sao Uber lại không phải và vì sao Netflix lại là đúng không ạ? Chúng ta đã rõ chưa? Nhưng mà phân biệt như thế thì có ý nghĩa gì ạ? Tất cả các thứ nó đều là đổi mới và sáng tạo. Thế nhưng ở đây đấy là cách người ta phân loại là thế nào là đổi mới thông thường và thế nào là siêu đổi mới. Siêu đổi mới tức là khi mà nó sinh ra thì nó thường là nó bắt đầu bằng những cái rất nhỏ, nó hướng tới những nhóm khách hàng không phải là những cái khách hàng mà các công ty lớn hiện nay đang hoạt động trên thị trường hướng tới. Và vì nó phục vụ cái nhóm khách hàng đó như thế và vô hình chung thì nó lấy hết luôn được, theo thời gian nó lấy hết luôn khách hàng của những cái công ty lớn kia, và những công ty lớn kia sẽ dẫn tới phá sản, giống như là Blockbuster, giống như là đúng rồi, Blockbuster ở đây, đúng không? Thế còn với Uber của nó thì như thế này, họ không bắt đầu bằng một cái nhóm khách hàng, không một cái nhóm khách hàng mà cái nhu cầu đòi hỏi của họ là khác. Vì khi họ bước vào là họ đã cạnh tranh trực tiếp với lại các cái đối thủ cạnh tranh hiện tại rồi. Cái phân biệt đó ở đây là để phân loại thôi của nó. Ok, thế thì mình sẽ hỏi thầy là vì sao lại cần phải phân biệt hay sao ạ? Yes. Bởi vì cả hai cái này nó đều quan trọng cả. Và nó đều có ý nghĩa cả. Nhưng mà nó có một cái bên đấy là ở đây là đối với lại cái siêu đổi mới khi nó sinh ra thì những cái đối thủ cạnh tranh hiện tại của nó ấy, rất có thể sẽ dẫn tới phá sản. Còn những cái đổi mới thông thường thì đấy là những cái công ty lớn hiện nay người ta vẫn làm và người ta làm tốt rồi. Nhưng mà Uber thì chắc chắn những cái hãng taxi trong thời gian sắp tới thì cũng có khả năng thay thế. Chẳng hạn ví dụ như là Netflix thì tất cả các cái hãng mà sản xuất phim ảnh nó vẫn còn tồn tại chứ. Hỏi thế nào? Theo mình hiểu như vậy thì anh không biết có đúng hay ý của thầy nói không nha. Cái thằng Netflix á, nó đi theo cái chiến dịch là hai cái thằng này là hai cái thằng khác nhau. Thằng Netflix đó, đối với những cái doanh nghiệp mà nó không có tài chính mạnh thì nó sẽ đánh thị trường ngách nhỏ và nó không cần vốn nhiều, mà cái chiến dịch của nó là sử dụng công nghệ để mà lan tỏa nhanh, tốc độ nhanh, là chiếm lĩnh khách hàng với cái giống như cái chiến dịch mà mình dùng cái từ thuật ngữ là cho một chân đi trước là lan tỏa từ từ đến sau. Tức là ý mình tức là hai cái này nó đều, thứ nhất thì nó đều là phim ảnh, thì cái hãng phim ảnh nó vẫn tồn tại và nó vẫn phát triển thôi, chỉ có những cái rạp chiếu bóng ấy thì nó thay thế lại, đúng không, bằng cái thuê đĩa băng, nhưng mà còn cái gốc của nó tức là chiếu những cái ngành điện ảnh các thứ thì nó có thể nó phát triển rực rỡ hơn. Cái thứ hai nữa là còn Uber này với taxi ấy, thì
thì nó cũng phát triển giúp cho, tức là mình định vị lại, tức là cái gốc của nó là xe chạy thuê nó vẫn phát triển hơn rất nhiều so với cái taxi truyền thống. Tức là bản chất của nó đấy là nó đều mở rộng và phát triển cái thị trường và nó thay đổi một cái cách tiếp cận mới. Thì tức là mình mà phân biệt nó quá đấy thì nó có ý nghĩa gì trong cái việc đấy, bởi vì khi đó thì nó rất là rối trong cái đầu óc. Khi đó bản chất của nó vẫn là đổi mới và sáng tạo hết. Còn theo mình nghĩ thì tại cái Netflix là nó đi theo cũng là thuê, nhưng mà anh thuê một cái băng thì cái giá ví dụ cho nó $1 đi, nhưng mà mình thuê cái kiểu mà trên internet thì anh giảm cái giá thấp hơn thì nó thuê của bên Blockbuster rất khác anh ạ. Và thuê của kia là như thế này, người ta sẽ đưa anh sẽ lấy anh thuê đúng không, thì cái băng điện đấy phải ship đến chỗ anh, và khi mà anh xem xong rồi đến giờ anh phải trả lại, và nếu như anh không trả lại thì anh sẽ bị phạt rất là phức tạp cho khách hàng. Cái cost của mình nó sẽ cao hơn, còn Rất là không thuận tiện. cái phân biệt đó là có ý nghĩa đó. Thì đấy thì Cái có là có ý nghĩa. Bây giờ như này thì mình sẽ phải giải thích với thầy, chứ không thầy thì không biết là mình đang trao đổi cái gì, đúng không ạ? Thế thì ở đây mình muốn xem là mình sẽ hỏi thầy cái gì đấy để cho nó có ý nghĩa nhất, để thầy có thể giúp giải thích cho chúng ta, đúng không ạ? Cái ý nghĩa đấy để phân biệt cái đấy để có ý nghĩa gì, tức là cái mà siêu đổi mới á, là nó sẽ tạo ra một cái thị trường mới và nó có thể là hủy diệt cái thị trường cũ, biến mất luôn. Còn đúng rồi, với những công ty đã tồn tại rất lâu rồi kia đó là cái thị trường nó vẫn còn. Nếu anh làm không tốt á, thì anh không giành được cái thị trường đó. Nhưng mà mình nhìn gốc lại nhá, cái hãng điện ảnh nhá, nếu mà nhìn coi cái đấy là cái gốc của nó là điện ảnh, chứ mình không nhìn là cái chuỗi phân phối. Bởi vì mình nhìn các cửa hàng và thuê băng đĩa nó là chuỗi phân phối, còn cái gốc của nó là điện ảnh, nó vẫn tồn tại và nó phát triển rực rỡ hơn. Không, đúng không? Nhưng Còn mà taxi mình nhìn thì nhá, không cạnh tranh với lại sản xuất taxi nhá, đấy. là mình nhìn nhá, nếu mình coi là các cái xe nó chạy để có cái phí, là cái gốc của nó là như thế thì nó phát triển rực rỡ hơn nếu Uber ra, chứ nó không phải là chết đi là cái kênh phân phối nó chết thôi. Cái Netflix là kênh phân phối, chứ cái gốc của nó là điện ảnh, nó phát triển rực rỡ hơn. What is the discussion about? Yes, the discussions here is that, they think that both innovations are very important. The ordinaries of product innovations important, but also the disruptive innovations is important. And why Yes, of course. we need to differentiate between these two. Okay, let me explain, give you some more example. Now, you are right, both are important. Ordinary, or you call it breakthrough innovation or product innovation, basically you improve on the way you design or you use the product. Yes, okay. Bây giờ đúng rồi, thầy nói là cả hai cái đều quan trọng. Thế thì ở đây những cái đổi mới thông thường, hay người ta gọi là đổi mới sản phẩm, hay người ta gọi là công nghệ đổi mới đột phá, breakthrough, công nghệ đột phá, thì những cái đổi mới đấy đều tập trung vào sản phẩm hay dịch vụ và làm cho nó trở nên tốt hơn và hoàn thiện hơn. Cái đấy là cái quan trọng, đúng không ạ? Okay, go on. So when you talk about disruptive innovation, the word disruptive means technology is involved in changing absolutely the way you do things. Thứ hai là siêu đổi mới của chúng ta ở đây thì nó được dựa trên nền tảng công nghệ của nó. Và khi mà nó ra đời thì nó thay đổi một cách hoàn toàn cái cách mà chúng ta vẫn tiến hành kinh doanh thông thường. Let me give you two more examples of disruptive innovation. Yes. Yeah, go on. Bây giờ thầy sẽ chia sẻ với chúng ta hai cái ví dụ để làm rõ hơn. The first one is you look at Kodak. In the 1960s, 70s, 80s, 90s, Kodak is the #1 photography company. And everybody knows what is Kodak? Who is Kodak? Yes. Cái ví dụ thứ nhất là nó liên quan đến Kodak. Chúng ta sẽ thấy là thị trường Kodak làm mưa làm gió trong cái lĩnh vực về phim của nó trong suốt những cái thập niên từ năm 65, 75, 85 thì đấy. In 1998, 99, what happened because of internet, the mobile phone like Sony Ericsson, Nokia, and Samsung later, Motorola, all start to use the phone with camera.
And they take pictures, and because of that, it makes Kodak redundant. Và vào những cái cuối những cái năm gọi là những năm 90 mấy đấy ạ, 96, 97, 98 của nó, thì chúng ta thấy là những cái thiết bị di động nhỏ gọn đi theo mình, ví dụ như là được đưa vào trong các cái điện thoại, rồi những cái máy chụp ảnh của Nokia hoặc là gì đó, thì khi đó người ta dùng cái công nghệ số, và điều đó thì nó làm cho phim của Kodak nó sẽ trở nên không ai cần cả. So at that time, Kodak produced cameras and take pictures by using film. So Sony Ericsson is a joint venture between Sony and Ericsson. They developed a phone that can take pictures. Vâng. Thế thì thời điểm đó thì Kodak vẫn sản xuất cái camera chụp ảnh phim bình thường và rất tốt, vẫn được hoàn thiện như thường. Nhưng Sony và Ericsson vào lúc đó họ liên doanh liên kết với nhau và họ ra cái công nghệ chụp ảnh mới là công nghệ chụp ảnh số. And then later you have, of course, Apple come up with the iPhone, which used technology, and again using the latest technology to allow people to take pictures, and camera become obsolete for the masses. Vâng, và khi đó thì chúng ta sẽ thấy là những cái hãng về sau này khi mà họ ra các cái thiết bị như là điện thoại vân vân nhỏ gọn và có tích hợp cái camera của nó ở trong đó, thì khi đó cái camera truyền thống của chúng ta chụp ảnh phim chúng ta thấy là không ai cần nữa. So the iPhone is a disruptive innovation because instead of just making call, it allows you to listen to music and take pictures with high quality, making it not necessary for you to buy a whole camera when you do traveling as a tourist or anywhere in the world. Và cái đó thì người ta sẽ gọi là cái iPhone, cái công nghệ iPhone hay sản phẩm iPhone đấy được xem là siêu đổi mới. Tại vì dùng cái iPhone đó thì chúng ta không chỉ đơn thuần là thực hiện các cái cuộc gọi, mà khi đó thì chúng ta có thể là chụp ảnh của nó, chúng ta có thể làm nhiều thứ trong nó và làm cho cái lĩnh vực khác, cái ngành khác của nó, ở đây cụ thể là cái ngành phim ảnh ấy, ngành ảnh phim của nó không tồn tại được. Any question about the iPhone example and Kodak and mobile phone analogy? Vậy là ở đây chúng ta sẽ thấy là đấy, tức là khi mà nó ra đời như thế thì nó triệt tiêu đâu một cái ngành khác của nó. Thì cái đấy nó gọi là tính hủy diệt của nó là như vậy, triệt tiêu luôn cái sản phẩm trước đấy, nó không thể nào tồn tại được nữa. Bây chúng ta có câu hỏi gì liên quan đến Kodak của iPhone không? Okay. Now, let me give you one more, if no question, let me give you one more example, easy one. In the 60s, 70s, 80s, and 90s, for 40 years, there's a company called Encyclopedia Britannica. Everybody heard of them? No. Encyclopedia, it's a book, encyclopedia in library. Yeah. Ask them whether they heard of it. If not, I don't give the example. I find other example. Do they heard of it? Okay. You want? No, can you ask whether have they heard of Encyclopedia Britannica as an example? If they have not heard about it, I'll give other example. Okay, go ahead. Cái đấy là cái cuốn từ điển đúng không ạ? Là cuốn từ điển là bách khoa toàn thư, cuốn từ điển là okay, yes. And so in the 60s, 70s, 80s, 90s, in the 60s, 70s, 80s, we used books, encyclopedia, 26 volume, 32 volume, very big. They allow you to read and find out everything under the universe, but you have a lot of volume. It takes at home or in school a lot of space. Yeah. Okay. Vậy là trong vòng cỡ khoảng 40 năm của chúng ta thì chúng ta gọi là cái cuốn từ điển bách khoa toàn thư, đúng không ạ? Trong đó chúng ta có thể tra cứu rất nhiều thứ, rất dày, rất nhiều cuốn của nó ở đây, chiếm rất nhiều diện tích của chúng ta. Yes.
So in the 1998, what they have done, they use internet technology to offer all their content online over the internet. So you don't have to keep books. You just go to the internet, you pay a subscription, you can access their server, you can download and do research without buying any books. Thế là đến năm 1998 thì khi cái công nghệ internet của nó được phát triển và lan tỏa ra, tất cả mọi thứ của nó được đưa trên internet, thì lúc đấy chúng ta sẽ thấy những cái cuốn sách thực tế của nó như thế sẽ không ai còn dùng đến nữa, không ai cần đến nữa. Khi chúng ta cần bất kể cái gì thì chúng ta có thể làm vào ở trên mạng để chúng ta có thể download nó xuống một cách dễ dàng. Okay, so these are some examples of disruptive technology. Vậy là đấy là ví dụ để cho chúng ta thấy là gọi là đổi mới hủy diệt hay là siêu đổi mới của chúng ta, thì ngụ ý của nó là như thế nào? Tiêu diệt luôn những cái công ty đã rất thành công ở trước đấy rồi. So is there a question? No. Okay, in 2013, McKinsey Consulting is a big consulting firm in the US. Did a research and they published all this latest technology. They're going to change our way of working in 2013. Vâng. Thế thì vào năm 2013 thì công ty tư vấn nổi tiếng ở trên thế giới là McKinsey đã tiến hành rất là nhiều những cái nghiên cứu về các cái công nghệ, và họ cho rằng là những cái công nghệ này là những cái công nghệ sẽ thay đổi sâu sắc cái cách chúng ta thực hiện kinh doanh cũng như trong cuộc sống của chúng ta. So McKinsey in 2013 predict that by 2025 there will be a lot of changes to the way we work. But in reality, today is 2020. We are 5 years ahead. All this technology already existed: mobile internet, automation, Internet of Things, cloud. You see all on the left, advanced robotics, autonomous vehicle by Tesla, Google, energy, 3D print. All these are already in existence. We are way ahead. Vào năm 2013 thì McKinsey tiên liệu là như vậy, tức là những cái công nghệ này ấy, của nó ra đời thì nó sẽ làm thay đổi đáng kể cái cách mà chúng ta sống cũng như là cách chúng ta thực hiện kinh doanh vào năm 2025. Tuy nhiên thực tế ngày hôm nay của chúng ta là 2020, tức là trước so với cái thời gian tiên liệu của McKinsey 5 năm, thì tất cả những cái công nghệ này của nó đã sẵn có rồi, và tất cả những công nghệ này của nó đã đang tác động hoặc ảnh hưởng đến cách chúng ta tiến hành hoạt động kinh doanh cũng như là cách chúng ta sống rồi. Và đây là những cái công nghệ mà bên McKinsey có nói đến ở đây, công nghệ này. Okay, so just to conclude, the world is shifting and changing so rapidly. We need to be ready for more disruptive changes in the digital transformation era. There are going to be more changes. Vì vậy cho nên là chúng ta sẽ thấy là thế giới của chúng ta sẽ thay đổi nhanh sâu rộng hơn nhiều so với lại những cái tiên liệu, và chúng ta cũng phải chuẩn bị chúng ta để sẵn sàng cho những cái công nghệ gọi là hủy diệt đấy sắp tới. Okay, so we will now move into the digital transformation. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần là chuyển đổi số.